Hello, xin chào tất cả các bạn, mình là Jess đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với FitFam. Hôm nay thì mình đã quay trở lại với một video mới về một chủ đề mà mình nghĩ là muôn thuở của các chị em chúng mình. Đó là làm thế nào để có thể tăng cơ giảm mỡ. Trong video lần này thì mình sẽ chia sẻ về quá trình mình đã làm điều này như thế nào. Và đừng quên xem xuyên suốt video để biết rằng 5 tips mình đã thực hiện khi mà mình đã tăng cơ giảm mỡ nha. Hãy cùng bắt đầu thôi! Đầu tiên thì mình sẽ nói về tạng người của mình. Mình là một người mà rất là mũm mĩm từ khi còn bé và là một tạng người dễ tăng cân. Chia sẻ thật lòng thì mình nghĩ lúc mà mình nặng nhất đó chính là 59 hoặc là 60 cân. Và hồi đó mình có rất là nhiều mỡ, đặc biệt là mỡ bụng. Mình rất là tự ti về điều này. Bây giờ thì mình cũng phải là 54 hoặc là 55 kg gì đó, nhưng mà người đã săn hơn rất là nhiều. Tạng người của mình cũng là tạng người hình chữ nhật, có nghĩa là mình có xương vai, xương ngực và xương hông khá là to và không có eo. Điều này đã dẫn mình đến tips đầu tiên, đó chính là cất cái cân đi. Giống như tất cả các bạn nữ thì mình đã từng bị ám ảnh bởi cân nặng rất là nhiều. Mình đã học được cách cất thật xa cái cân đi vào trong gầm giường và không lôi nó ra từng ngày để xem nữa. Mình cảm thấy lean hơn, mình cảm thấy mình strong nhưng mà không bị soft. Và mình cảm thấy bản thân đang thay đổi theo chiều hướng tốt. Mình cũng bắt đầu chú ý hơn về khối lượng mỡ có trong cơ thể thay vì cân nặng. Ngoại trừ cân nặng thì hồi xưa mình bắt đầu tập luyện thực ra là từ năm lớp 7 cơ. Nhưng mà do hồi đó là mình tập luyện không đúng. Mình chỉ tập mỗi cardio thôi và mình ăn uống vẫn không điều độ. Thế nên là cái form dáng và cái physique của mình vẫn như vậy, không có gì thay đổi cả. Cũng có những lúc mình thử các cách giảm cân khác nhau. Ví dụ như là nhịn ăn tối hoặc là tập luyện từ 2 tiếng đến 3 tiếng trong vòng một ngày. Số cân có giảm thật. Tuy nhiên sau này mình mới biết đó không phải là cân nặng mà nó chỉ là giảm số nước mình có trong cơ thể thôi. Điều này đã dẫn mình đến tip số 2. Đó chính là mình phải ăn no đủ. Mình không được nhịn ăn hoặc là ăn nhiều hơn. Mình là một người rất hay bị overeat vì hồi bé mình được bố mẹ rèn trong một cái tư tưởng là thôi ăn nốt đi, nếu mà không ăn thì sẽ bỏ phí, hoặc là ăn nốt thịt đi, hoặc là càng béo càng tốt. Vậy nên là mình lúc nào cũng có tư tưởng là mình phải cố gắng ăn nhiều, càng nhiều càng tốt. Nhưng mà không các bạn ơi, các bạn không nên ăn nhiều, tại vì nó là đi ngược lại với tự nhiên của cơ thể mình. Hoặc là các bạn cũng không nên nhịn ăn. Mình rất là ghét cái cảm giác nhịn ăn và cái cảm giác đói khi mà phải nhịn. Và lúc mà mình quay trở lại ăn kiêng tiếp thì mình thậm chí còn ăn nhiều hơn hồi trước nữa. Vậy nên là mình đã không áp dụng phương pháp này. Vậy thì mình đã ăn uống khác đi như thế nào? Mình đã bắt đầu áp dụng chế độ ăn eat clean được 2 năm nay rồi. Và mình rất là thích chế độ ăn này, tại vì mình cảm giác là nó không quá khắt khe và mình có thể theo đuổi được nó lâu dài. Mình ăn rất là nhiều protein, nhiều chất xơ và cắt giảm lượng tinh bột. Vì mục tiêu của mình là tăng cơ giảm mỡ, vậy nên mình vẫn phải track cái lượng macro mà mình nạp vào cơ thể hàng ngày cũng như lượng calories. Và người bạn đồng hành của mình chính là app MyFitnessPal. Mình sẽ cho các bạn xem nhé. Đây, một ngày thì mình sẽ ăn từ 1.300 đến 1.400 calories. Và tự cái app này sẽ tính theo đó là bao nhiêu gram carbs, fat và protein dựa theo tỷ lệ lần lượt là 30%, 30% và 40%. Mình sẽ cố gắng ăn cân bằng tất cả các chất này trong một bữa eat clean của mình. Rất là nhiều bạn sợ ăn fat tại vì các bạn nghĩ là nó béo, nhưng thực ra là không phải. Nếu mà các bạn nạp vào những fat tốt thì hoàn toàn không sao nhé. Mình thường hay ăn những fat tốt này từ quả bơ, cá hồi và phô mai. Ngoài ra thì mình cũng ăn đầy đủ lượng carbs nữa. Mình thấy các món ăn Việt Nam thường có lượng carbs chuyển hóa nhanh rất là cao, ví dụ như là cơm, phở. Vậy nên thường mình sẽ ăn những carbs chuyển hóa chậm, có cháo, khoai lang, cơm gạo lứt. Thực ra mình thích ăn cơm gạo lứt hơn là cơm gạo trắng bình thường, tại vì mình thấy cái hạt gạo lứt nó mọng hơn ấy. Và mình sẽ ăn cả mì củ nưa nữa. Nếu mà các bạn nào chưa ăn thử mì củ nưa thì các bạn thực sự rất là nên ăn, tại vì nó rất là giòn và ăn rất là ngon. Protein thì mình hay ăn nhiều thịt bò, thường thì mình sẽ làm steak, các loại hải sản, và mình ăn nhiều nhất là cá hồi, ức gà hoặc là thịt lợn pork loin. Ngoài ra thì mình cũng ăn từ 1 đến 3 bữa cheat meals trong vòng 1 tuần. Và cái bữa cheat meals này thì thường mình sẽ ăn những đồ ăn mà mình thích, ví dụ như là trà sữa hoặc là bánh ngọt. Mình nghĩ là con gái thì ai cũng thích những loại đồ ăn này đúng không nào? Về tập luyện thì mình sẽ tập 5 ngày một tuần, và mình sẽ chia ra là từng ngày sẽ tập từng bộ phận nào, target những cái phần nào ở trên cơ thể. Như hôm nay là thứ hai thì mình sẽ tập upper body. Mình tập 4 động tác, ví dụ như là push up, shoulder tap, plank,
plank up and down trong vòng 4 set. Mình sẽ tập các động tác cơ kết hợp với cả bài cardio để có thể thúc đẩy quá trình giảm mỡ nhanh hơn. Điều này dẫn mình đến với tip số 3, đó chính là tập luyện đúng form rất là quan trọng. Các bạn tập bao nhiêu tiếng một ngày, hoặc là các bạn có thể nâng được số tạ cao đến bao nhiêu thì tập luyện chuẩn form là quan trọng nhất. Lúc mà mình đang tập thì mình sẽ dành thời gian ra để có thể xem là form của mình có đúng hay không. Điều này trong đầu trong khi tập luyện nhá. Ví dụ như là nếu mà bạn tập bụng mà bạn lại thấy đau lưng thì có nghĩa là bạn đang tập sai rồi, và nó hoàn toàn không có tác dụng gì cả nếu mà tập sai form như vậy. Vậy nên là mình phải xem là form của mình có chuẩn không nhá. Mình cũng hay dùng một app mà giúp mình trong quá trình tập luyện, đó chính là Fitbod. Thì tự app này nó sẽ generate ra các bài tập mà mình muốn tập cho một ngày và target vào phần nào của cơ thể. Ngoài ra thì các bài tập bây giờ cũng có rất là nhiều trên mạng xã hội và trên YouTube. Vậy nên là mình cũng tập theo những bài tập này và dành ra những thời gian rảnh rỗi của mình để có thể nghiên cứu thêm. Vì đợt này là đợt dịch, thế nên mình chỉ có thể tập luyện ở nhà, và mình tập hầu hết chủ yếu là body weight và cardio. Tuy nhiên lúc mà đi gym thì mình còn tập cả tạ nữa. Vậy nên trong một tuần thì mình sẽ cố gắng cân bằng giữa tập body weight, tập tạ và tập cardio như thế nào cho hợp lý. Điều này dẫn mình đến với tip số 4. Đó chính là không nên tập quá lâu vì bạn sẽ bị nản. Mình từng tập 6 đến 7 động tác trong một buổi tập, và mỗi lần mà mình tập như vậy thì thời gian tập luyện của mình lên đến từ 2 tiếng đến 2 tiếng rưỡi. Mình có một suy nghĩ hồi đó chính là nếu mà mình tập càng nhiều, càng lâu thì cơ sẽ lên càng nhanh và càng đẹp. Tuy nhiên điều đó hoàn toàn là sai. Lúc mà mình quay trở lại bài tập hôm sau chẳng hạn thì mình cảm thấy rất là nản và rất là ngại, và mình không muốn tập bài tập đó nữa. Vậy nên mình đã cắt giảm những động tác xuống còn 4 đến 5 động tác, và mình bây giờ chỉ tập luyện từ 30 phút đến 1 tiếng là cùng cho mỗi bài tập thôi. Và ngoại trừ thời gian tập luyện thì mình cũng dành ra 1 đến 2 ngày trong một tuần để có thể nghỉ ngơi để cho cơ hồi phục lại. Để kết thúc video này thì mình sẽ chia sẻ tip cuối cùng của mình, cũng là tip thứ 5, đó chính là create your own standards. Đây chính là một câu nói mà mình hay nói với mọi người, cũng như luôn luôn nghĩ ở trong đầu. Hãy đừng tập luyện nếu mà bạn chỉ muốn mặc vừa một size váy, mà hãy tập luyện về chính sức khỏe của bạn và chính bản thân bạn. Nhiều lúc mình lên mạng và thấy là rất nhiều người ngực nở mông cong, mình cũng rất là muốn giống họ. Tuy nhiên là mình nghĩ lại thì tạng người của mỗi người có thể khác nhau, hoặc là họ đã tập luyện 6-7 năm rồi thì mình không thể so sánh như vậy được. Hoặc cũng có thể đơn giản là họ chỉnh sửa ảnh. Vậy nhưng lúc đó thì mình sẽ tự detox bản thân bằng cách không lên mạng, không dùng điện thoại, và tự đặt ra những cái goals riêng của mình để mình có thể theo đuổi phù hợp với bản thân. Nếu mà các bạn đã xem đến đây của video thì mình rất là cảm ơn, và chúc các bạn sẽ thành công trên con đường get fit của mình nhé. Nếu mà các bạn vẫn còn những câu hỏi khác, hoặc là quan tâm về những chủ đề liên quan đến fitness, ăn uống healthy, hoặc là làm đẹp thì hãy comment ở bên dưới cho mình biết nha. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của bọn mình nhé. Let's get fit! Xin chào và hẹn gặp lại!